Nam mô thập phương thường trụ tam bảo. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đại Hiếu Mục Kiền Liên Bồ Tát. Nam mô thập phương hiền tiền đại đức tăng đồng thủy chứng giám. Nay nhân gặp ngày chúng tăng từ tử, đệ tử chúng con vâng lời Phật dạy thiết lễ Vu Lan, chí tâm thần kính cúng dường 10 phương Phật, 10 phương Pháp, 10 phương tăng, cầu mong báo hiếu công ơn cha mẹ. Đệ tử phàm phu vô tri thấy biết hẹp hỏi, đức mong tội dày chưa tròn hiểu đạo. Ngưỡng mong tam bảo đại đức chúng tăng, đồng đem từ bi nguyện lực hộ niệm độ trì, để cho cha mẹ đệ tử cũng tất cả thân bằng quyến thuộc các Phật giáo đồ hiển tiền, vững nguyện quy nghi thuần dòng chánh giác. Tai nạn tiêu trừ thân tâm thân tình, những vị quá cố gặp đặng hào quang chư Phật thánh tăng soi tỏ. Thấy chỗ ngay lần thảy đều dứt nghiệp oan khiên, thoát vong khổ sở, đời đời thác sinh lạc quốc hương quang an vui chân thường. Lại nguyện thế giới chiến tranh nạn vong, Việt Nam chiến tranh nạn vong, đồng nương ân sáng từ bi tiêu diệu tự tại. Đệ tử nhất niệm khẩn thân ngưỡng trong Phật tổ, chứng minh từ bi gia hộ. Nam mô Đại Hiếu Mục Kiền Liên Bồ Tát. Nam mô Đại Hiếu Mục Kiền Liên Bồ Tát. Nam mô Đại Hiếu Mục Kiền Liên Bồ Tát. Nam Tát. Nguyện đem lòng thần kính gửi theo đám mây hương, phang phật khắp 10 phương, cúng dường ngôi tam bảo, thể trọn đời giữ đạo theo Phật pháp làm lần. Cùng pháp giới chúng sanh cầu Phật từ gia hộ, tâm Bồ Đề kiên cố chỉ tu học vững bền, xa bế khổ nguồn mê trong quay về bờ giác. Phật chúng sanh tận thương trong lòng, đạo cảm thông không thể nghi bàn, lưỡi đế châu vĩ đạo tràng 10 phương Phật tỏa hào quang sáng ngời. Trường bảo tỏa thân chúng con ân hiền, cúi đầu xin thể nguyện quy nghi. Chỉ tâm đảnh lễ Nam mô tần hư không biên pháp giới, quá hiền vị lai thập phương chư Phật tôn pháp hiền thánh tăng, thường trụ tam bảo. Chỉ tâm đảnh lễ Nam mô Ta Bà Giáo Chủ Điều Ngự Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Đương lai hạ sanh Di Lặc Tôn Phật, Đại Trị Văn Tu Sư Lợi Bồ Tát, Đại Hạnh Phổ Hiền Bồ Tát, Linh Sơn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Chỉ tâm đảnh lễ Nam mô Tây phương cực lạc thế giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật, Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát, Đại Thế Chí Bồ Tát, Đại Nguyện Địa
Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Thiên Thổ Thiên Nhạc Vô Ngài Đại Bi Tâm Đà La Ni. Nam mô Ngắc Ra Đạt Ra Đà Ra Dạ Dạ. Nam mô A Rì Gia Bà Lô Nghiệt Đế Tướng Ban Ra Gia Bồ Đề Tát Đọa Bà Gia Ma Nga Tát Đọa Bà Gia Ma Nga Ca Lô Ni Ca Gia An Tát Tàn Ra Phạt Duệ Số Đạt Na Đạt Đọa. Nam mô Tát Kiết Lật Đọa Y Mong A Rì Gia Bà Lô Kiên Đề Tân Phật Ra Lăng Đà Bà. Nam mô Na Ra Cẩn Trì Ê Rì Ma Nga Bàn Ta Sa Mê Tan Bà Nga Ta Đầu Du Bằng Nga Thế Dừng Tan Ba Tan Ta Na Ma Bà Gia Ma Phạt Đạt Đầu Đạt Tiệt Ta Ngán Na Bà Lô Nghe Lô Ca Đề Ca Ra Đề Di Ê Rì Ma Nga Bồ Đề Tát Đọa Tát Bà Ma Ra Ma Nghe Rì Đà Dừng. Cô lô nghiệp mong đồ lô Phật Trà Gia Đế Ma Nga Phật Trà Gia Đế Đà Ra Địa Rì Ni Thất Phật Ra Gia Ra mà Phật Ma Ra Mùng Đế Lệ Nghi Di Thất Ni Na Thất Na Nga Ra Tâm Phật Ra Gia Lời Phật Ra Phật Sâm Phật Ra Gia Ngô lô Ma Ra ngô lô nghe rì Ba ra tân rê tô rô bồ đề ya bồ đa ya di ê rì ya na ra gần rì địa rì sắc ni na ba ya ma na ta ba nga tất đà ya ta ba nga ma nga tân đà ya ta ba nga tân đà vô nghề thất ban ra ya ta ba na ra cần trì ta ba nga ma ra na ra ta ba nga tất ra tăng nga mục khứ gia ta ba nga ta ba ma nga tân đà ya ta ba nga ya kia ra nga tân đà ya ta ba nga ba đà ma yên tân đà ya ta ba nga na ra cẩn trì ban đà ra ya ta ba nga ma ba lời thắng yên ra ya ta ba nga nam mô hắc ra đa ya nam mô A Rì Gia Bà Lô Kiên Đế Tướng Ban Ra ya ta ba nga ngàn tất điện đô màn đa ra bạc đa ya ta ba nga ngàn tất điện đô màn đa ra bạc đa ya ta ba nga ngàn tất điện đô màn đa ra bạc đa ya ta kính lễ đấng thế tôn quy nghi đức Phật Đà. Con nay phan đại nguyện trí tụng kinh bảo ân trên đền ơn cha mẹ dưới cứu khổ muôn loài. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề thật hân lời tha tu tập càng phước đức khi hết đời sống này đều vang lên cơn lạc để Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư
Thích Ca Mâu Ni Phật. Trần phàm râu da rất nhiệm màu, trăm ngàn nước kiếp khó tìm cầu. Hôm nay con nghe đặng xin trì niệm, nguyện to Như Lai nghĩa nhiệm màu. Nam mô Đạo Tràng Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Đạo Tràng Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Đạo Tràng Hội Thượng Phật Bồ Tát. Kinh Vu Lan kinh này tôi nghe Đức Thế Tôn dạy trong khi ngài ở Tịnh Xá Kỳ Hoàn thuộc nước xa về. Bây giờ Tôn gia Đại Mục Kiền Liên mới được trị thông muôn đồ. Cha mẹ bao ngân sinh dưỡng bền dụng mắt trị tìm khắp tất cả. Thấy mẹ của mình ở trong ngạ quỷ không được ăn uống, giá liền với xương. Tôn gia Mục liền đây mẹ như vậy vô cùng bi thương, liền lấy bình bát đem cơm cho mẹ. Mẹ ngài được cơm tức thì tham lần tay trái che bát tay phải bốc ăn. Nhưng chưa vào miệng cơm đang hóa ra than lửa đỏ ngọng, nên không ăn được. Tôn gia Mục liền thấy mẹ như thế gào khóc bi thảm về bậc Đức Phật. Phật dạy mẹ ông tôi lùi sâu dày không vài sức ông mà giải thoát được. Ông tuy hiểu thuần cảm động trời đất, nhưng mà trời đất quy thần ngoại đạo. Đạo sĩ tà ma tân cả người ngày không ai cứu được. Phải nhờ nguy lực 10 phương chúng tăng, mẹ ông mới được giải thoát tội nghiệp. Ta chỉ cho ông căn cứu độ mẹ, để những ba mẹ hiện đang đau khổ đều được giải thoát. Đại Mục Kiền Liên ngày rằm tháng 7 là ngày tự tử của 10 phương tăng. Vì càng cha mẹ hoặc hiền con sống hoặc đã qua vàng mà đang xa đọa trong vòng khổ não ngông, nên chỉ thần cũng dường 10 phương đại đức chúng tăng. Ngày từ từ ngày tân ca thần tăng hoàng tô thiền định ở tại núi cao, hoặc được 4 thứ đạo quả giải thoát, hoặc thọ trì kinh dưới gốc đại thọ, hoặc là thân ban giang hồ duyên giảng đồ cảm trị thông giáo hóa tân ca, hoặc đại Bồ Tát đã lên thập địa ma quyền hiện ra làm đại tỳ kheo. Tất cả đại đức thánh tăng như thế thảy đều từ bi ngân đó cùng dương giới an tân tình trị đức vô biên. Ai được cũng dương thần tăng như thế thì khắp tất cả lục thân quyến thuộc đều vượt đáp đạo. Ứng niệm dài toan cha mẹ hiền con phương lạc sống lâu. Cha mẹ quá khứ được thiên hóa quang dạy Mục liên chống Đức Phật lại chế 10 phương thần tăng đó cùng dương vai chú nguyện trước cho người thì chủ trước. Khi chú nguyện đến để trước Phật hoặc trong chùa tháp đại đức chúng tăng thiên đình chú nguyện rồi từ ngưỡng thọ. Bây giờ Tôn gia Đại Mục Kiền Liên cùng với các vị đại thừa Bồ Tát đều rất hoan hỷ. Tiền công đi thảm của ngài Mục Liên Đức thời trừ diệt nghề. Ngài Mục Liên cũng giải thoát ngay kiêm khổ ngạ quỷ nổi. Trong ngày ấy Tôn giả Mục Liên lại bạch Đức Phật: nhờ Đức Tam Bảo nguy lực thánh tăng nên màu thân con ta được thoát khổ. Nhưng đời sau này tất cả Phật tử có thể cứu thoát.
cha mẹ hiện tại. Và cả 7 đời bằng căn công dương Vu Lan bổn không đông Phật liền dạy lần thay mục liền chính ta muốn nói ông lại biết hỏi. Đại mẫu kiền liên can vì xuất gia vua quan dân chúng ai người hiếu thuần là đều phải vì cha mẹ hiện tại cho đến 7 đời ngày rằm ngày tháng 7 ngày tăng tử tử ngày Phật hoan hỷ. Chỉ đến công dường 10 phương chúng tăng để cho cha mẹ hiện còn đời này vương thọ tăng thêm không bệnh không khổ cha mẹ 7 đời thoát khổ ngạ quỷ. Sinh trong nhân tiên vương lạc vô cùng là người Phật tử thì phải nghiêu thuận, là người nghiêu thuận thì trong từng niệm phải thương nghĩ đến cha mẹ hiện tại và cả 7 đời. Hàng năm cam đến ngày rằm tháng 7 thì phải tự nghiêu công dường Vu Lan để nhớ trị đức của Phật của tăng bảo đáp từ ân của cha của mẹ. Nếu là Phật tử hãy làm như thế. Tượng văn dạy trong tôn gia mục liên và các đệ tử tại gia xuất gia đều rất hoan hỷ tỳ nguyện phụng hành Nam Mô Đại Hiếu Mục Kiền Liên Bồ Tát. Nam Mô Đại Nghiêu Mục Kiền Liên Bồ Tát. Nam Mô Đại Hiếu Mục Kiền Liên Bồ Tát. Kinh bảo ngân cha mẹ, kinh này tôi nghe Phật dạy trong khi ngài cùng với rất nhiều các vị đại tỳ kheo đại Bồ Tát ở trong tỉnh xã Kỳ Hoan thuộc nước xa về. Lúc bây giờ Đức Thế Tôn cùng với đại chúng đi về phía Nam Tinh Xá, thấy một đống xương khô ngài liền đảnh lễ sát đất. Tôn giả Ngã Nan đây vậy bèn thưa bạch Đức Thế Tôn, ngài là đại sư của chúng sinh, là tư phụ của muôn loài ai cũng quý kính. Sao ngài lại lễ bài đồng xương cô ấy một cách cung kính như thế? Phật dạy A Nan ông tuy là đệ tử hưởng túc của ta nhưng tri thức còn khuyết điểm. Đồng xương cô này hoặc là tổ tiên kiệm trước, hoặc là cha mẹ nhiều đời của ta, nên ta chỉ thành kính lễ ông thư đem đồng xương này chia ra hai phần. Nếu là đàn ông thì đầu xương trắng mà nặng như là đàn bà thì xương đã đen lại nhẹ. Tôn giả Ngã Nan bạch Phật bạch Đức Thế Tôn, đàn ông đàn bà khi còn sinh tồn thì nhờ nghìn giang mà biển biệt nay đã chết rồi thì chỉ một đống xương khô như nhau, còn làm sao phân biệt được. Phật dạy A Nan đàn ông khi sống tinh tu phạm hành đa văn thiện quan, nên dương trắng ba nặng đàn bà sinh sản huyết sữa hao tồn. Mến nhóm lao khổ nên dương đen lại nhẹ. Tôn giả Ngã Nan nghe Phật dạy như thế lòng đau như cắt than không rơi lệ, bạch hỏi Đức Phật bạch Đức Thế Tôn ân đức cha mẹ thế nào, làm sao báo tam đường? Phật dạy A Nan hãy nghe cho kỳ, ta sẽ giải thích rõ ràng. Trong 10 tháng thai mang mẹ hiền thật cùng cưng khổ rỡ thai mang 1 tháng như hạt sương rơi trên cỏ tan tù rất mong manh. 2 tháng như vang rửa 3 tháng như nguyên đồng 4 tháng ơi thành hình người 5 tháng mới có đầu 2 tay và 2 chân 6 tháng sau giác quan là mắt tai mũi miệng lưỡi và
bài tháng gần cột lòng già mới đủ tam tang đủ lục phu ngũ tàng 9 tháng mới thần bữa bé ngấp thủ nguyên khí của mẹ ma sống. Qua tháng tư 10 bắt đầu chuyện sinh nếu là yêu thuần thì đường hải nhi ngày xuôi tay mà ra không thương tốn mẹ nếu đưa ngô nghịch thì cao cẩu tâm can phá đạp thái bào làm cho thân mẫu đau đơn phản trạng nên dân để được thân này là may mắn phước đức lắm vậy á nan ân đức cha mẹ có 10 điều sau đây. Một là ngân tay mang giữ gìn vì sự nghiệp lực nhân duyên nên nay tháng thai mẹ lâu ngày khổ sở 9 tháng cứu mang nặng nhọc như đồi núi. Để đừng sợ gió mưa quần áo không sửa soạn trang điểm còn kể chi ai là ngân sinh san khổ sở qua tháng tư 10 gần ngày san nàn đêm đêm như bệnh nặng. Ngày ngày từ hoàng hôn khiêm hai sầu khổ lệ sầu tuôn rơi 43 nghĩ người chỉ sợ tự thân không dung tận bằng. Ba là ngân sinh rồi quên lo trong khi sinh để gan ruột từ màu tuồng như sẽ rất đau đớn mê man màu huyết dầm về nhưng nghe con an toàn thì vui mừng quên tất cả. Trong vui đó lại buồn đó thông khổ triền can trường 4 là ngân nuốt đắng nhô ngọt tình thương cha mẹ thật thâm hậu. Thương mến có bao giờ lạt phai nhô ngọt không tiếc nuôi luôn đắng nào phiền hà thương mến càng sâu đồng bí sầu càng tăng thêm. Miền rau con no ngâm đói khát mẹ nào từ năm là ngân nhường khô năm mướt mẹ năm chỗ ướt át nắng con chỗ ẩm khô. Đôi vụ nó đòi khát ai tay che gió sương yêu thương quên ngủ nghỉ rung ai hết gia lần chỉ mong con yên ổn mẹ hiền không cầu ăn. Sao là ngân bố mờm nuôi nấng mẹ nghiêng ngân ơn đất cha nghiêm đức quá trời che chở ngân cao dày cha mẹ nào tính toán không nghiêm không bắt mùi không ghét que chân tay con sinh từ bụng mẹ. Còn tôi già thương ai bậy là ngân tâm rửa sân sông không nghĩ phần mình chỉ lo con bần tật cho nên hết lòng tắm rửa và săn sóc. Áo quần lo cho con rất rưỡi mẹ đành chịu thân con được kín đau lá lòng mẹ ngâm áo tam là ngân ra cất đường nhớ chết mà tự biệt đã đành khó nhận này. Trong mà biệt đi lại càng rất nhớ thương con đi đường xa cất lòng mẹ bỗng theo hình ngày đêm không hả già tuổi sớm nào tạm quên. Khóc nhớ vườn nhớ con thương nhớ nát can trường chính là ngân vì con làm bạc đau khổ đủ muốn bề. Mưa ngân vẫn có kiếm về buồn con lo ngâm việc ngang mẹ khó xa nuôi khôn lớn lo ngôn nhân lo cơm áo sờ cơ hàn kho nấu các sinh vật cũng vì ngon miệng con. 10 là ngân thương bền tròn đời ân thương của cha mẹ cao sâu ơn trời đất sinh hiện tất cả vẫn thấy chưa vừa lòng mẹ già hơn 100 tuổi còn thương con 80 ân hại có đoàn chẳng chỉ hơi thở cuối cùng. Ân dày an ta dệt chúng sanh tuy làm thân người tâm trí hồn mê không biết cha mẹ ân đức cao dày không biết cung kính vong ân bội nghĩa. Không lòng mến thương ban yêu ban mong từ mẫu thai mang trong 10 tháng tròn đứng ngồi không yên như gần nặng ăn uống không xuống như bệnh lâu lần
Thì đủ ngày tam răng rửa sinh đai thì đủ khổ rỡ kiếm rỡ từ thân tân mang bóng manh nhớ vật bị hại huyết cháy tràn đất mà khổ như thế mới sinh ra ta. Sinh rồi luôn tăng nhô ngọt bóng ẩm nuôi nặng rán răng tâm rửa không kể mệt nhọc nhìn nắng chiều mưa không từ cay đắng. Chỗ khô con nằm chỗ ướt mẹ lăn ruột trong 3 năm nhớ nguyên rửa mẹ mới thân đưa mẹ đến khi con lớn lo việc giáo dục lo việc hôn nhân. Kinh doanhran nghiệp tận tuệ lao lông khổ nhung rôn đời không kề không khó con cái tận bệnh cha mẹ bệnh theo bệnh con nếu hết mẹ hiền mới lần. Thế nhưng đến khi trưởng thành thì lại bất yêu nói với cha mẹ lời tiếng hôn hào trợn mắt trừng người khinh lăng chủ bác đến đầm mệnh em. Vì nhung bà con không có lễ nghĩa thầy dạy không tuân cha mẹ răn bảo toàn không nghi cử đôi đại anh em cố ý gây gỗ đi ở ra vào không cần cha mẹ. Nguồn ăn to bị từ chuyên ban đồng cha mẹ của trách chủ bạc răn đa thì sinh sanh hành chống trả phản bội mặc dấu chính ta do mẹ sinh ra do cha nuôi lớn ruộng bỏ bàn tốt điều mến cả dấu. Phần tăng đàn tân bàn thần cuồng bao thoát ly gia đình giang hồ mông lung chinh chiến cho hoặc chinh chiến xâm lược hoặc bị biếm tù đầy. Hoàng công cô đòi gạt hoàn nạn nguy hiểm vì vậy thân chế thấy với gió sương dương trăng bóng lù để cho cha mẹ nhớ thương sâu khổ không đến loa mắt bị ai thần bình. Có khi oan khổ đến nỗi phải về đoán thầy con cái mê tín gì đoan không lo học tâm trao lãng nghề nghiệp cho nên cha mẹ lại càng buồn khổ. Thế nhưng con cái vẫn cơ bạc ngoan đàng bung lung tôi lấy cha mẹ hòa đến ba con trong khi đó thì cha mẹ đau đớn không ai nói lần không biết. Thầy cha như đây nờ đây mẹ như thầy khăn không có khi nào hỏi han đoái hoài cha mẹ buồn tuổi cô đơn lần lùng ngủ phải ngủ nhớ ăn phải ăn xin ngày đêm than thở. Bị ta muôn vàn con cái vẫn không ai biết cho dầu hay biết lại đây thành thùng hơn nữa khi thầy cha mẹ vì tuổi tám cao vì lo khổ nhiều mà phải thân hình. Gây hướng cho gì cho nên bừng tâm khí lăng bằng nhiên cha mẹ cao cả đặng dân xương thịt nhưng cho bốn bữa lại thấy hô người sợ người chế cười. Con với vợ con cố đại phục dịch trút nên mồ ngôi đổ cả tài sản mà vẫn không hồ thế thiểm sai bảo thì nhất thiệp phi hành cha mẹ nói năng lại không thèm đếm xỉa. Nếu là con gái thì khi chưa chồng tuy có nghèo thuần nhưng lấy chồng rồi càng thêm bân hiểu cha mẹ hơi sân liền nổi oán hận con trong đánh mắng lại khám chịu nhận. Càng ngõ càng chồng mà tình nặng nghĩa so dương mình thịt mình lại coi như nước là mê theo chồng con quên ngày quên tháng bỏ quên cha mẹ không tin không hỏi làm cho cha mẹ nhớ thương sầu khổ. Hận thương cha mẹ vô lượng vô biên tội lỗi bất hiểu vô biên vô lượng nói không bao giờ hết ta không bao giờ cùng tất cả đại chúng nghe Đức Phật đà. Kể dạy ân đức vô lượng của cha mẹ như thế toàn thân rung đồng hơi thở ngừng lại.
Chúng ta là kẻ khôn tàn đáng thương đáng trách, hồi nào đến giờ mê mờ như kẻ đi đêm, ngày nay mới biết việc làm của mình là sai lầm tội lỗi. Cho nên lòng già đau thương can trường thống liệt, bèn cùng nhau bạch Phật bạch Đức Thế Tôn ân đức cha mẹ cao sâu như thế, làm sao bảo được mấy giờ Đức Phật Như Lai bèn dùng phạm âm về diệu như tiếng hải triều dày vào đại chúng, giả như có người vai trái cộng cha vai bạc mang mẹ cắt da đến dương nghiền chương thâu tùy máu thịt rơi. Còn không tam được thân minh cha mẹ già, như còn ai gặp lúc đòi khan vai ngoài thân thể, cũng phùng cha mẹ trăm nghìn ức kiếp thường làm như thế. Còn không bao được ân đơn cha mẹ, cho dầu vì cha vì mẹ mà trăm kiếp nghìn đời thích trong con bắt cắt hết tâm can, trăm nghìn dao sắt xuất nhập toàn thân. Không trả nổi ân đơn cha mẹ, và đến cuối cùng dẫu vì cha mẹ độ thân làm đèn cúng dường, chớ văn cũng không đáp được không ân cha mẹ. Đại chúng nghe đây lòng càng đau đớn khóc lòng bi tham, động thân bạch Phật bạch Đức Thế Tôn, thế thì làm sao mới báo đáp được ân đức cha mẹ. Thần dạy các Phật tử muốn báo đáp ân cha nghĩa mẹ, thì phải viên chép trì tùng và thực hành kinh này. Phải ra mỗi tội lỗi cho cha mẹ bằng cách khuyên hóa cha mẹ thực hành chân, và phải vì cha mẹ thực hành tình giới bố thí các lời tha. Nếu được như vậy mới là hiểu tự, không là như thế là người địa ngục. Ân đức cha mẹ cao cả ngần nào, tôi bảo ban yêu nặng nề ngần ấy, cho nên những ca ban yêu nghịch bội tội khổ vô cùng, không chi sanh bằng không thể nói hết. Nếu ai lâu tâm và thực hành kinh này, tương lai chân chính bao đảm được thông ân của cha mẹ. Vậy vì bao thông ân cha mẹ mà lưu hành kinh này, cơ mỗi cuốn là như đường cảm bốn đức Phật đà đại giảng, và do uy lực của chư Phật ảnh hưởng hợp với năng lực phước đức của người trì tụng. Thường hành kinh này nên cha mẹ người kia phương lạc vô biên, cho đến dần dần sẽ đường dài thoát. Lúc bấy giờ đại chúng nghe Đức Thế Tôn dạy bảo như thế, đều vang nguyện rằng chúng con từ nay cùng tận vị lai, dầu cho dương thịt tan đạn đổ rơi, dầu cho bộ xe chân tay thân mạng, dầu cho sắp nóng lăn quay trên đầu, cũng nguyện nhất tâm không trái lời Phật, không phản thánh giáo. Tôn giả A Nan bạch Phật bạch Đức Thế Tôn, khệ kinh quý bao này nên gọi là gì, chúng con làm sao thì Phật dạy A Nan kinh này tên là bảo ân cha mẹ, cứ nhớ danh nhiều vậy mà các người phụng trì khi Phật dạy xong. Tất cả đại chúng thầy đều ngoan hỷ tin thọ phụng ân. Nam mô Thập Phương Thượng Trụ Tam Bảo. Nam mô Thập Phương Thượng Trụ Tam Bảo. Nam mô Thập Phương Thượng Trụ Tam Bảo. Mang ban nhà ba la mật đa tâm kinh quan tự tại Bồ Tát thành thâm ban nhà ba la mật đa thời chiếu kiến ngũ ẩn giải không đồ nhân thiện khổ ất. Trả lời tự rằng bất gì không không bất gì rằng rằng thân thì không không thân thì rằng thọ tưởng an tăng diện phục như thì
trả lời từ thị chư pháp công tượng bánh xuân bánh diện bánh câu bánh tình bánh tăng bánh giảm thì cổ không trong vô sắc vô thọ tượng hành thức ở nhàn nhị thì thiệt thân ni vô tâm thân hương vị chúng pháp vô nhãn giới này chỉ vô nghị thâm giới vô vô minh diệt vô vô minh tần này chỉ vô lão tử chiên vô lão tử thần vô khổ tâm diện đạo vô trí diện vô đắc dị vô sở đăng cố bồ đề tan đoại bát nhà ba la mật đa cổ tâm vô quái ngài cô quay ngài cô vô ngẫu không vô viện đi điên đạo mong tường câu căn niên bàn tam thể chư vật đi bát nhà ba la mật đa cổ đắc nga nậu đà la tam biểu tam bồ đề cô trê bát nhà ba la mật đa thì đại thanh chô thì đại minh chô thì vô thường chô thì vô đẳng đẳng chô năng trừ nhân tiến khổ chân thiệt bất hư cô thuyền ban nhà ba la mật đa chỗ tân viết chỗ viết yên đế ba la tăng yên đế bồ đề tan bằng a yên đế ba la tăng yên đế bồ đề ta bài hai yên đế ba la tăng yên đế bồ đề tan bằng a vàng sinh quyết định chân ngôn nam mô a di đà ba già đa a di ri tam ba ti a di ri đa di ca lan đề a di ri đa di ca lan ta ya di ni ya na di đa ca lệ ta bài hàm mô a di đà ya đa địa ya thang a di ri đô ba ti a di ri đa tam ba ti a di ri đa di ca lan đề a di ri đa di ca lan ta ya di ni ya na di đa ca lệ ta hàm mô a di đà da ya niên ya tha di ri đô ba ti a di ri đa tất tam ba ti a di ri đa ti ca lan đề a di ri đa ti ca lan ta ya di ni ya nam di đa ca lê ta ba a di đà phật thân kim sắc thượng hào quang minh vô đẳng luân bạch hào huyền truyền ngũ tu di tam mục trừng thanh tứ đại hải quang trung hóa phật vô số ức hóa bồ tát chung diện vô liên tứ thập bát nguyện độ chúng sinh cầu phòng ham lính đăng bị ngàn nam mô tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi a di đà phật nam mô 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 đại bi quan thế âm bồ tát nam mô đại bi quan thế
kiên liên nguyện làm con thảo lòng càng ngao nào nhớ nghĩa thân sinh con đến trưởng thành mẹ dạy gian khổ 3 năm nhu bồ 9 tháng cứu mang không ngớt lo con quên ăn bỏ ngủ ấm no đầy đủ cày có công cha chẳng quản yêu già sân nhai làm lụ quyên cùng hoàn vũ phần đầu nuôi con giáo dục vuông tròn đem đường học đầu để tự ngân sâu chưa bảo hộ phần kém hèn giờ này quy trước đại sân chỉ đến công kính đào trang thân tình tăng bảo trang nghiêm hoặc thừa từ tử hoặc hiền tham thiền đầy độ thiện duyên vô lòng lân bần hồ niệm cho bảy kiếp cha mẹ chúng con đường nhuần mưa pháp còn tại thế thân tâm yên ổn phát nguyện tu trì đã qua đời ác đạo xa lìa chẳng đến Phật qua ngưỡng mong các đức Như Lai gặp cõi hư không từ bi gia hộ Nam mô Đại Hiếu Mục Kiền Liên Bồ Tát Nam mô Đại Hiếu Mục Kiền Liên Bồ Tát Nam mô Đại Hiếu Mục Kiền Liên Bồ Tát Nam mô thập phương thường trụ tam bảo tác đại chứng minh Nam mô Vu Lan duyên khởi Đại Hiếu Mục Kiền Liên Bồ Tát Nam mô thập phương thanh tịnh đại hài chúng Bồ Tát chứng minh đệ tử chúng con phát nguyện trì tụng kính Vu Lan Phật nói cha Phật nói phụ mẫu ân kính nguyện đan hệ thảy công đức này hồi hướng nguyện cầu Phật pháp sáng soi cho đời thoát khỏi lầm mê mưa thuận gió hòa để nhân dân thoát cơn đói lần sạch nạn minh đau tan lòng thù hận từ tâm mở rộng cho thế giới thanh bình trả hồi được hưởng tự do bình đẳng lại nguyện thổi ngọn gió từ bi thanh lương vào nơi thế gian nóng bức đem mặt trời trí tuệ rực rỡ về ngự giữa không gian âm u khắp nơi đào dài thoát thẩm nhuần chúng sinh cùng lời lạc đệ tử chúng con nguyện hồi hướng phước báo tu tập hành trì này về cho cha mẹ tôn thân ba con quyến thuộc các bậc ân nhân trong cuộc đời này của đệ tử chúng con ai nấy sống đời bình an tự tại nguyện cầu bao nhiêu ác đôi oan khiến hận thù oan trái trong đời này và vô lượng kiếp thay đều tiêu trừ nguyện cầu đệ tử chúng con tội diệt phước sinh căn lần tăng trưởng đời đời vô sinh về bất cứ nơi nào vẫn nguyện kết duyên quyến thuộc Bồ Đề nhất tâm cầu nguyện pháp giới đa sinh phù mẫu thất thể phù
mẫu hiền đời phụ mẫu ân nương nhờ công đức siêu sinh tình độ phổ nguyện âm siêu dương thịnh thái yến hạ thân pháp giới nhân thiên tề thân Phật đạo chúng sanh không số lượng thể nguyện đều độ khắp thuyền nào không cung bần thể nguyện đều dứt sạch pháp môn không kể chi thể nguyện đều tu học Phật đạo không gì hơn thể nguyện đều viên thần nguyện sanh tây phương tình độ trung cầu phẩm liên hoa vi phụ mẫu hoa khai kiến Phật ngộ vô sinh bát thối Bồ Tát vi bản lự nguyện nhị thứ công đức phổ cập mơ nhất thế ngã đặng dự chúng sanh giải cộng thân Phật đạo từ quý nghi Phật xin nguyện chúng sinh thể theo đạo cả pháp lòng vô thường từ quý nghi Pháp xin nguyện chúng sinh thấu rõ kinh tạng trí tuệ như biển từ quý nghi tâm xin nguyện chúng sinh thông lý đại chúng hết thảy không ngại. Nam mô thập phương thường trụ tam bảo tác đại chứng minh. Kính thưa đại chúng, như vậy là thời tụng kinh Vu Lan và kinh Báo Ân cha mẹ của chúng ta đến đây đã hoàn tất. Xin cảm ơn đại chúng đã luôn luôn đồng hành và hành trì tu tập theo. Xin kính nguyện cầu quý vị Phật tử có một mùa Vu Lan ngập tràn hiếu hận, cha mẹ tổ tiên nương nhờ nơi công đức hành trì của quý vị mà người còn sống thì được mạnh khỏe an khang, người đã thác sinh thì sinh về cái thế giới an lành của mười phương tam bảo. Chúng con nguyện cùng với quý vị đạo hữu Phật tử xa gần, đời đời kiếp kiếp dù sinh về bất cứ nơi đâu, chúng ta vẫn nguyện cùng nhau kết duyên Bồ đề quyến thuộc để cùng nhau gắn bó bên nhau tu tập theo lời Phật dạy, phụng sự cuộc đời, phụng báo ơn Phật. Nam mô thập phương thường trụ tam bảo tác đại chứng minh.